Dạ, kính chào quý khán giả buổi sáng. Hôm nay là sáng thứ Bảy. Dạ, lại tiếp tục làm. Nay sáng thứ Bảy ngày 31 tháng 7 là ngày cuối cùng của tháng 7. Hôm nay mình dậy hơi sớm, giờ này mới có 6 giờ kém 15 thôi. Dạ. Nãy dậy sớm hơn nữa, mới tập thể dục xong rồi. Giờ ra tiếp làm miếng nước. Này là ngày nếu tính ra tới giờ là ngày thứ 62 rồi. Ngày giãn cách xã hội thứ 62 rồi. Còn mình tính xem từ ngày mình bắt đầu uống cái mật ong, uống cái bột cần tây mật ong này là cho tới giờ là từ ngày 17 tháng 7 tới nay 31, tức là 14 15 ngày. Ôi, uống 15 ngày rồi bà con. Rồi mình nghĩ nếu mình mà không có cái ở nhà cái thời gian này chắc là mình uống đều đặn vậy luôn á. Cứ ngày 2 gói. Dạ, trước khi sáng sớm trước khi ăn sáng là làm một gói, rồi trước khi ăn tối làm gói. Dạ. Cứ 5 giờ chiều làm gói, khoảng 6 giờ sáng làm một gói. Bột cần tây mật ong Mandala, một sản phẩm của Herbal Nature. Dạ. 5 giây dành cho quảng cáo. Dạ, rồi thôi để quậy nước lên rồi xong rồi ngồi nói chuyện, hấp miếng rồi ngồi nói chuyện với bà con một chút nha. Rồi, cái chân của Goldman là cái chân đi. Mình là 60, cái chân mình là chân đi coi như 62 ngày rồi. Xà quần không à. Trước đầu mùa dịch thì còn tranh thủ đi giao hàng rồi cho bà con cô bác, rồi chạy tới chạy lui, rồi giao gà này kia, giao gà vô nước mắm nha. Dạ. Rồi cũng còn chạy tới chạy lui chỗ này chỗ kia được, mang một số hàng hóa đồ đến giúp cho các cái nơi mà cần thiết. Dạ. Còn thật sự thì cũng hơn 60 ngày rồi, coi như là xà quần ở nhà mà không có cứ đi ra đi vô, cho nên rồi cái mà một trong những cái công việc mà mỗi ngày mình mà Coleman hay làm là chắc chắn là quý bà con cô bác cũng biết rồi. Một trong những cái việc mà mình được bà con cô bác yêu mến đó là làm nội dung mỗi ngày. Ở ngày nào cũng vậy mà hơn 60 ngày rồi bà con cô bác thấy biết rồi đó. Hơn 60 ngày mà coi như là ở nhà coi như cứ ra vô rồi cứ quay nhật ký. Vấn đề là không có nội dung để làm luôn. Dạ. Còn riêng ở cái khu mình, ở cái khu của mình đang ở phường phường Tân Thuận Đông này là coi như bị phong tỏa. Và bị phong tỏa cũng đâu đó chắc mình nghĩ cũng hơn 2 tuần, không 20 ngày hơn rồi đó. Hơn 20 ngày rồi. Đi ra cũng được kẹt lên công ty, mà mỗi lần giải quyết công việc là đi ra phải gọi lên cho trên các anh trên lãnh đạo ủy ban để báo cáo tình hình, là mình phải lên mình ký tá, rồi phải lên giải quyết một số cái công việc của công ty. Rồi nói bà con cô bác không tin nữa. Mấy bữa nay là coi như cũng gần hơn 2 tháng rồi, công ty là coi như không có ai hết, có mấy móng nè. Đó, mà cả hai bên 800-900 con người mà coi như là đóng băng hết. Tại vì không có sản xuất được, không như tất cả mọi người thì anh em, rồi vì an toàn của anh em nữa cho nên tất cả mọi người phải ở nhà. Yeah. Mình thì nói thật với bà con như làm YouTube mà cứ sáng ra rồi xong rồi nhảy vô bếp phụ bếp rồi quay cho có nội dung để cho bà con coi đỡ buồn đó, thiệt sự mà nói. Vì lời hứa thôi, vì coi như là cái gì một cái điều mà mình tự nhủ là ngày nào mình cũng phải có một cái video, chứ nếu không nói thật chắc mấy bữa nay chắc mình nghỉ cả tháng này rồi, nội dung không có cái đi ra đi vào làm tới làm lui, mà mình thì không có thể làm mà cái kiểu kiểu mà vui kiểu mà cái gì cũng ấy được. Cái khu mình nó nói chung là bà con bác mình cái khu này là không đi ra không có cái gì được luôn á. Vắng queo à, vắng tanh à. Ví dụ mà nói, ví dụ nhà mình, nếu mà cái nhà mình mà ở dưới, chính ra ở các cái khu miền quê rồi ha, mình còn ra đồng ra ruộng rồi còn bắt cá bắt tôm rồi còn làm cái này làm cái kia thì còn có cái quay. Chứ còn đây giờ là chẳng lẽ xuống cái hồ kia bắt mấy con cá chép lên xong rồi mần thịt nó xong rồi chiên.
Thôi dạ thì đó là một chút cũng chia sẻ tâm sự, tại vì mình tin rằng là trong cái thời điểm này tất cả mọi người chúng ta đều trong một cái hoàn cảnh khó khăn như nhau, và ai cũng vậy đó. Thì hỏi mà có vui không, rất nhiều bạn hỏi, cũng nhắn tin là an ủi động viên Coleman, hỏi là Coleman là sao Coleman cố gắng nha, đừng buồn nha, cố gắng vẫn tiếp tục làm nội dung mỗi ngày up clip lên để cho bà con cô bác xem nha. Ở nhà Coleman làm gì cứ quay lên đi, rồi ai nói gì nói, trời ơi miễn sao là cái nói chung là bà con rất là muốn rất là thích. Một số khán giả ruột của Coleman là rất là thích coi Coleman sinh hoạt ở nhà như thế nào. Dạ thì mình cũng nghĩ vậy, mình làm nội dung là thiệt sự là thì nhưng mình vẫn tiếp tục như vậy. Nói chung nhưng mà mỗi ngày mình có cái gì vui vui mà có gì hay thì mình quay, còn không có thì cũng biết quay gì, thiệt sự luôn á. Hôm nay là hết clip mà không còn clip nào luôn, không còn một cái video nào để dành luôn, tại vì làm bánh mì vẫn lẽ làm bánh mì hoài nó cũng kỳ. Suốt ngày làm bánh mì rồi suốt ngày vô bếp rồi phụ hợ ăn uống hoài thì thiệt sự thì mình thấy nó cũng, thời điểm này thật sự mình cũng không muốn làm mấy điều đó. Thật sự luôn á, nhưng mà vì mình muốn ghi lại những cái hình ảnh này, giống như là ghi lại một cái nhật ký của mình vậy đó, cho nên mình quay thôi, chứ còn trên thực tế thì cái thời điểm này đúng là cứ lại nhà nấu ăn xong rồi phải ăn xong rồi ăn uống rồi review, thì nói thật sự bản thân mình làm mình cũng cảm thấy nó không có nội dung gì đặc biệt thôi. Nhưng mà đó là mình nghĩ thôi, chứ còn khán giả ngày nào mà còn có một khán giả thì Coleman cũng hát. Có nghĩa là một khán giả là mình cũng quay, vẫn nói chuyện với bà con cô bác, đúng không? Tại vì đó là cái sự trân trọng đối với khán giả. Nhưng mà ngày hôm nay thì chắc là sáng nay thì hôm nay là ngày cuối tháng 7, nhưng mà lại nhận được một cái, mình thấy rất là nhiều thông tin vui. Dạ. Cái đầu tiên đó thì đây, hôm qua mình đọc được một cái chia sẻ của một anh bác sĩ, của bác sĩ Trương Hữu Khánh, mà đặt một cái câu hỏi và rất là hay. Đó là lại có người lo lắng hỏi bệnh Covid khỏi thì xuất viện làm gì? Có bị lại hay không? Có lây không? Dạ, thì bác sĩ có những ý trả lời như sau. Dạ, đã bệnh thì gần như tất cả đã có miễn dịch và không thể mắc bệnh lại. Về là lo tẩm bổ, sinh hoạt điều độ nếu cảm thấy mất sức. Thứ hai là đừng đọc và nghiên cứu về tổn thương phổi sau Covid rồi thở thử làm gì đâm lo. Tình huống này vô cùng hiếm và chỉ ở những người bị rất nặng. Khi xuất viện là đã được xét nghiệm âm tính hay CT trên 30. Lúc này thì nồng độ virus trong họng đã hết, âm tính hay rất thấp, và mỗi ngày mỗi thấp cho đến khi hết. Khi đó thì CT trên 30. Cho nên những người này rất khó lây thêm, nhưng nếu muốn an toàn thì đeo khẩu trang thêm vài ngày một tuần là được. Mọi triệu chứng xuất hiện lại là do bệnh khác. Đừng căng thẳng, vì những người mắc Covid hết bệnh sẽ an toàn với virus hơn cả những người chích vaccine 2 mũi luôn á. Chúc ngày càng nhiều người hết bệnh ra viện và tham gia phục vụ cộng đồng. Rồi đó là một cái thông tin từ bác sĩ Trương Hữu Khánh. Rồi, dạ rồi. Thì thật ra cái này mình cũng nói là nó cũng có liên quan đến Coleman với công ty mình nữa. Tại vì cũng thú thật với quý vị và các bạn là tuần lễ này mình lo lắm. Tại vì ở công ty cũng có một số bạn bắt đầu, có một số bạn ở tuyến đầu á, là những bạn phải lo đóng gói nè, gói hàng rồi đưa đi tới hàng hóa cho bà con cô bác. Các cái bạn đóng gói rồi bán hàng, các cái mặt hàng thực phẩm thiết yếu á, thì một số bạn đã bị dương tính. Đó, cái này mình cũng phải chia sẻ thật. Và thật sự là mà nói thì mình rất là buồn và rất là lo. Bởi vì mình thấy các anh em chiến đấu, dấn thân. Dạ, thì đương nhiên công ty thì có 800, 900 người, các bộ phận, tất cả bộ phận. Nhưng mà có những bộ phận vẫn phải luôn luôn xông pha và dấn thân, đó là các bộ phận liên quan tới bán lẻ và thực phẩm thiết yếu. Thành ra là rồi anh em bên kho vận, một số anh em phải lên đóng hàng, đóng gói, cũng khoảng đâu đó mấy, cũng không 20-30 người. Thì cũng hơn hơn 10 anh em là bị
phát hiện là bị nhiễm Covid dương tính. Trời ơi, tôi buồn mà tôi lo, tôi suy nghĩ. Thành ra là mỗi nhưng mình đọc rất là nhiều thông tin. Chính vì vậy cho nên mình mới thấy cái thông tin này là cũng một bạn trong công ty cũng vừa hỏi, là bạn đấy cũng đang cũng rất là mừng là cái bạn đó đang hồi phục dần và đang khỏe. Thì bạn hỏi mình đúng cái câu mà hồi nãy là khi Covid khỏi xuất viện thì có bị lại hay không, bị lây hay không, thì cái câu này là đó, như bác sĩ Trương Hữu Khanh đã trả lời rồi đó. Dạ. Rồi cũng có một ngày hôm kia cũng có một bạn ở công ty mình cũng lên đóng gói rồi cũng bị đi xét nghiệm thì cũng bị dương tính. Xét nghiệm dương tính xong nhưng mà cái chỉ số CT của bạn là 38. Thì đây, mình xin chia sẻ với bà con cô bác một cái thông tin, một cái chia sẻ, một cái kiến thức từ bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn nha. Đó, đây là những cái bác sĩ mà theo như mình được biết là về đang nghiên cứu về điều trị về Covid, là có nghiên cứu rất là tốt. Dạ, thông tin nó chính xác chứ nó không phải là trong ngành người ta đánh giá rất cao. Bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn, thế nào là dương tính nCoV? Một bạn hỏi một câu đơn giản như trên nhưng ý nghĩa thì rất quan trọng, vì số phận Covid của bạn tùy thuộc vào một con số. Hiện nay Việt Nam dùng ngưỡng CT nhỏ hơn 30 để xác định ca dương tính, nhưng theo tôi thì ngưỡng đó là hơi rộng rãi và giải thích tại sao có nhiều ca dương tính mỗi ngày. Có lẽ cần phải giảm ngưỡng CT xuống 25 để bảo thủ hơn. Đó. Đa số ca dương tính từ nơi phong tỏa. Số 1, đa số ca dương tính từ nơi phong tỏa. Rồi. Trước hết là đọc số liệu về số ca nhiễm mới nhất ở thành phố Hồ Chí Minh. Trong ngày 29 tháng 7, Hồ Chí Minh ghi nhận 2.740 ca dương tính. Điều thú vị là gần 90% ca dương tính là từ những khu phong tỏa và khoảng 9% từ những khu cách ly tập trung, 9%. Khu phong tỏa ở đây là những con hẻm hay khu phố bị phong tỏa, dạ, giống như khu phố mình. Như vậy chúng ta đã biết nơi có rủi ro cao trong đợt bùng phát lần này. Việc phun xịt ở nơi công cộng hay đường xá không có ý nghĩa gì cả. 2. CT nhỏ hơn 30 là ngưỡng dương tính. Nhưng làm sao định nghĩa một ca là dương tính? Câu trả lời là dùng kỹ thuật xét nghiệm PCR. Kỹ thuật PCR dựa vào một giá trị có tên tiếng Anh là Cycle Threshold CT, tức là số chu kỳ cần thiết để khuếch đại RNA của virus đến mức có thể phát hiện được virus. CT là một biến liên tục có giá trị từ 0 đến 50 và độ lệch chuẩn có thể là khoảng 6,5. Khi giá trị CT thấp thì tải lượng virus cao và ngược lại, nếu CT cao thì đó là tín hiệu cho thấy tải lượng virus thấp. Nhưng cũng có nghiên cứu chỉ ra rằng khi giá trị CT càng thấp thì là một dấu hiệu báo trước bệnh nhân sẽ có diễn biến xấu. Đến đây thì câu hỏi ở ngưỡng CT cỡ nào thì được xem là dương tính? Trả lời câu hỏi này hơi khó vì phải có chuẩn vàng để gọi là nhiễm. Và theo một nghiên cứu bên Pháp thì khoảng 70% mẫu với CT nhỏ hơn hoặc bằng 25 là có thể cấy. Còn CT lớn hơn 35 thì tỷ lệ cấy được chỉ 3%. Nói cách khác, nghiên cứu này gợi ý là ngưỡng CT để tuyên bố dương tính là 25 hay thấp hơn. Đó. Còn Việt Nam thì hiện nay thì dùng ngưỡng 30. Theo báo cáo trên thì chính vì vậy cho nên trong số 2.740 người được xét nghiệm trong ngày 29 tháng 7 thì có đến là 2.030 người hay là 74% có CT nhỏ hơn 30 dương tính. Điều này giải thích tại sao đa số ca dương tính không có triệu chứng. Đó. Thì đấy, theo bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn thì theo tôi thì nên chọn ngưỡng CT nhỏ hơn 25 vì phù hợp với nghiên cứu trong y văn. Nhưng một cách tối ưu là chúng ta cần phải phân tích dữ liệu thực tế của Việt Nam đã có để xác định ngưỡng tối ưu cho tình huống Việt Nam. Còn nếu có số liệu, chúng tôi sẽ dùng phương pháp DCA để tìm ngưỡng tối ưu cho Việt Nam. Rồi. Đó, tóm lại, số ca dương tính mà thành phố Hồ Chí Minh báo cáo hàng ngày theo bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn chỉ là con số tương đối vì nó tùy thuộc vào ngưỡng CT. Có lẽ con số dương tính không quá đáng quan tâm
Mục tiêu xin nhắc lại là tối thiểu hóa tác hại của đại dịch ở quy mô cộng đồng, chứ không phải làm cho con số dương tính xuống còn zero. Đó thì đây là cái thông tin mà mình nghĩ, đây là hai cái thông tin vừa rồi á, hai cái chia sẻ vừa rồi của bác sĩ Trương Hữu Khanh và bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn, mình nghĩ rất là quý, và nó cũng đang giải đáp một số câu hỏi mà ngay cả trong nội bộ mình luôn, hay là một số bạn bè mình, có những người mà có gia đình, có người thân bị nhiễm virus dương tính. Đó. Thì có một bạn như mình vừa nói, bạn này CT 38, có nghĩa là lớn hơn 30 rất nhiều. Chính vì vậy cho nên là cái xác suất mà các bạn mà phát ra những cái dấu hiệu mà nguy hiểm á, thì thật ra những cái diễn biến xấu với bạn là cái nguy cơ rất là nhỏ. Tại vì phải trên 30, cái CT mà trên 30 ở nước ngoài thì họ như nãy bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn có nói đó. Thật ra thì nên là để là cái CT mà dương tính với cốt là nằm ở CT 25 hợp lý hơn. Đó là cái đề nghị theo cái ý kiến cá nhân của bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn thôi. Nhưng mà mình nghĩ đó, chính vì vậy cho nên là khi mà gia đình mình mà có những người mà bị nhiễm á, rồi xong rồi có cái chỉ số CT thì các bạn lưu ý, các bạn xem, nếu mà CT mà nó nằm ở cái mức mà trên 25, tức là mình nghĩ là thì cái tình trạng cũng sẽ rất khả quan thôi. Đương nhiên là nó sẽ phải tạo kháng thể, rồi nó tạo sốt cho mình, nhưng mà một thời gian thì nếu mà không có bệnh nền thì chắc chắn từ từ sẽ hết. Đó. Còn chỉ số mà CT mà trên 30 nữa thì nó cũng có nhiều hy vọng lắm. Đó. Thì đúng là mấy bữa nay mình tại trong nhà mình cũng có những anh em cũng bị, nên mình rất là lo, thành ra mình tìm đọc thông tin, rồi mình hỏi tất cả các bác sĩ. Nhà mình cũng vậy, anh bác sĩ mình có đứa em út là bác sĩ mà tổng giám đốc của Viện Tim Tâm Đức luôn á, cho nên là cứ hỏi. Dạ. Cho nên là một trong những cái kinh nghiệm mà mình nghĩ rằng bà con cô bác mình khi mà gia đình mình có người thân mình có bị có nhiễm Covid, thì đầu tiên là cũng hết sức bình tĩnh và nếu mà chúng ta không có thể đến được bệnh viện để điều trị ngay á, thì mình phải cố gắng kiếm đâu đó, chắc chắn mình tin chắc bà con bác sẽ quen với các bác sĩ. Cũng có người nhà, người thân gì đó, tìm các bác sĩ quen để mình hỏi thăm. Tại vì nói về cái kiến thức y học của họ thì họ sẽ giúp cho mình được rất nhiều. Và mình nghĩ là có hai cái page mà mình vẫn thường xuyên đọc, mình cũng chia sẻ với bà con cô bác, đó là cái page của bác sĩ Trương Hữu Khanh, hay là Trương Hữu Khánh là bác sĩ, với bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn. Đó là hai cái bác sĩ mà được giới chuyên môn họ đánh giá rất cao trong các cái nhận định, trong các phân tích về Covid. Dạ. Còn cuối cùng thì cũng có một cái thông tin mới ngày hôm qua thôi, cũng rất là vui. Dạ, cũng xin được thông đọc cho bà con cô bác luôn, cũng được chia sẻ với bà con bác sáng sớm thứ Bảy. Dạ đây thông tin từ trang thông tin của chính phủ nha bà con, chứ không phải là cái này mình tự nói nha. Rồi. Dạ đây trang thông tin của chính phủ đây, cách đây 10 tiếng đồng hồ. Dạ, không phân biệt có hộ khẩu thường trú hay tạm trú, chỉ cần cư trú ở thành phố Hồ Chí Minh đều sẽ được tiêm vaccine ngừa Covid-19. Mình nghĩ đây là một cái tin mà vui nhất của ngày hôm qua. Dạ, 10 tiếng trước, đó, tối hôm trước. Đây, thông tin đầy đủ là tất cả người trên 18 tuổi đang sinh sống ở thành phố, trong đó vẫn ưu tiên lực lượng tuyến đầu, người trên 65 tuổi, bệnh nền. Rồi, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công văn số 6118 về tiêm vaccine ngừa Covid-19 trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16. Qua đó, Bộ Y tế đã cho phép thành phố tháo gỡ một số vướng mắc để tăng tốc độ tiêm. Rồi. Chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh sẽ không phân biệt có hộ khẩu thường trú hay tạm trú, chỉ cần cư trú trên địa bàn thành phố đều được tiêm. Một trong những nội dung hết sức cụ thể là thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tiêm chủng cho tất cả các đối tượng trên 18 tuổi đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó vẫn ưu tiên cho lực lượng tuyến đầu, người trên 65 tuổi, bệnh nền. Dạ, ông Dương Anh Đức thông tin. Rồi, việc tiêm vaccine có ý nghĩa rất lớn đối với thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố cố gắng có 2/3 người trên 18 tuổi đang sinh sống trên địa bàn được tiêm vaccine trong tháng 8. Dạ, một tin quá vui đúng không bà con ạ? Và để đạt được mục tiêu đó, thành phố cần 5 triệu liều vaccine. Rồi. Về nguồn vaccine, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết có hai nguồn, một là từ phân bổ của Bộ Y tế, thứ hai là nguồn được tài trợ. Và trong ngày 31 tháng 7 ngày hôm nay nè, đó sẽ có 1 triệu liều vaccine đến thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh tiêm đến đâu, Bộ Y tế sẽ hỗ trợ vaccine đến đó. Nhiệm vụ của thành phố Hồ Chí Minh là làm sao tổ chức tiêm đạt cao nhất có thể
và không vi phạm quy định chỉ thị 16. Ngoài ra không ràng buộc đối tượng, mà quan trọng là làm sao nhanh đạt được độ bao phủ. Rồi, Bộ Y tế cũng có yêu cầu huy động tối đa nguồn lực tổ chức tiêm linh động. Đó. Do đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết, bên cạnh tổ chức những đội tiêm cố định, sẽ tổ chức các đội tiêm lưu động để đảm bảo đi từng ngóc ngách cộng đồng dân cư, hoặc có thể tiêm chủng cho các công nhân tại doanh nghiệp thực hiện tổ chức 3 tại chỗ. Rồi, một cái tin vui nữa là biểu đồ số ca F0 đang đi ngang đúng như dự báo, nhưng thành phố Hồ Chí Minh phải làm sao để kéo biểu đồ này đi xuống. Ông Dương Anh Đức nói, vấn đề quan trọng nhất hiện nay là thực hiện nghiêm các biện pháp đã ban hành thì tình hình sẽ sớm ổn định. Rồi, do vậy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhắn gửi đến nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, mỗi người dân thành phố hãy nghiêm túc thực hiện đầy đủ các quy định phòng chống dịch trên địa bàn thành phố. Đây là hành động thiết thực nhất, thể hiện sự đồng hành, ủng hộ, chia sẻ của người dân đối với chính quyền, các lực lượng phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay. Ngay tối hôm qua khi mình nhận được cái thông tin này thì mình cũng lập tức là nhắn gửi cho toàn bộ các anh chị em trong công ty, là ngay cả các bạn bây giờ là hầu hết đại đa số đều ở nhà rồi, trong cách ly phong tỏa rồi, chỉ có một số bạn là còn có thể rồi đi ra đi vào được mà rất là ít luôn. Thành ra mình cũng nói là bây giờ mà tổ chức để tập trung về một cái địa phương, ví dụ như là cái công ty của mình nằm ở phường 13 chẳng hạn, quận Bình Thạnh, thì không thể nào dồn hết gần cả ngàn con người về đó để chụp được, để tiêm chủng được. Cho nên mình cũng nói với các bạn là thôi bây giờ mỗi anh em ở các địa phương là mình cứ ra ngay phường đăng ký thôi. Với thông tin này thì mà với cái thông báo này của chính phủ thì với thông tin chính thức này từ chính phủ thì mình tin chắc rằng là ngay cả các địa phương các bạn đang sinh sống, các bạn mình cứ ra ngoài phường rồi mình đăng ký, mình xem thử, rồi mình cứ vậy thì chắc chắn thậm chí phường còn sẽ xuống tận nơi để chích cho các bạn. Và mình cũng hy vọng rằng đây là một cái thông tin rất là vui và nó sớm nhanh chóng. Nếu như cuối tháng 8 này 2/3 dân số thành phố Hồ Chí Minh, những người đang sinh sống thành phố Hồ Chí Minh mà đều được tiêm chủng thì chúng ta cũng hiểu rồi, cuộc sống sẽ hy vọng sớm trở lại bình thường. Bởi vì một trong những vấn đề mà mình tin chắc rằng tất cả chính từ cấp các cơ quan chức năng nè, cho tới doanh nghiệp, cho tới tất cả bà con cô bác, là cái điều mà đáng lo sợ nhất là tình hình kinh tế. Đó. Kinh tế khó khăn, đời sống khó khăn, thu nhập khó khăn, lập tức nó sẽ rất nhiều thứ. Và chỉ có cách là mọi thứ nó phải đi vào ổn định sớm thì mọi thứ hoạt động trở lại, rồi cuộc sống, tất cả mọi thứ thì kinh tế đương nhiên nó sẽ hồi phục dần. Đó là cái điều mà mình nghĩ. Còn bây giờ nói thật, ở góc độ là một cái người chủ doanh nghiệp, mình nhân sự mình thì đâu đó khoảng hơn 900 thôi, cũng chưa tới 1000. Thì mình thấy thật sự mình thấy hết sức nan giải luôn. Dạ buồn, cũng nói buồn thì không biết nói làm sao. Gần như là đó, mọi người thấy bà con của bác thấy một 60 mấy ngày mà tình hình nó như vậy. Bản thân mình đi ra cũng khó, đi ra đi vào cũng khó, các anh em tuyến đầu như thế nào. Và mình nghĩ rằng rất nhiều đơn vị, đặc biệt là các nơi sản xuất, các cái nhà máy như nơi sản xuất ra các cái thực phẩm này, các sản phẩm thiết yếu để phục vụ cho bà con cô bác tiêu dùng. Bởi vì cho dù mình ở nhà đi nữa thì chúng ta vẫn phải ăn uống, đúng không? Chúng ta vẫn phải ăn, phải uống, rồi vẫn có những cái sinh hoạt mà nó gọi là thiết yếu vẫn phải có. Thì các cái nhà máy nơi họ sản xuất làm ra các sản phẩm đó, làm thế nào đây? Thì công nhân vẫn phải đi làm để làm ra sản phẩm thiết yếu để phục vụ bà con, nhưng mà cái nguy cơ đối với họ như thế nào? Rồi về mặt tâm lý nói chung nó có nhiều thứ lắm. Mình biết chắc rằng các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp sản xuất hiện tại đang rất là căng luôn. Doanh nghiệp mình là làm chính là dịch vụ. Dịch vụ thì đương nhiên là đóng băng là coi như là mệt mỏi hết. Thì chắc chắn rồi, những người làm dịch vụ như là du lịch, khách sạn, nhà hàng là coi như đóng băng thì coi như là chỉ có sập tiệm thôi. Còn nhưng mà ngược lại sản xuất thì bây giờ vẫn sản xuất được, vẫn có cố gắng sản xuất, nhưng mà tình hình thật sự là cái năng suất sản xuất cũng không thể nào mà như trước được. Rồi cái lực lượng sản xuất ở đâu ra? Lực lượng sản xuất chỉ cần một vài ca dính là lập tức là phải phải cách ly, phải phong tỏa thì coi như đóng băng luôn. Cho nên chính vì vậy cho nên tình hình hiện tại bây giờ ngay cả hàng hóa mình cứ nói là phải có hàng hóa đầy đủ, chứ mà thật sự cũng không đơn giản. Đó. Tất cả chúng ta cùng nỗ lực và cũng thông hiểu.
Cái này mình nói thật sự đó rất là cần cái sự thông hiểu với các cái quyết sách của nhà nước, của chính phủ, tại vì nó diễn biến nó nhanh quá, nó diễn biến phức tạp và nhanh quá. Ngày hôm nay thì có 3 cái thông tin rất là vui xin được chia sẻ bà con cô bác nha. Đó, tóm lại cái thứ nhất đó là nếu mà CT bạn trên 30 thì nói chung là nó thực sự là không có, hoặc là trên 25 thôi là cái khả năng mình hồi phục sẽ rất cao và không có đến mức mà quá đáng lo ngại như mình nghĩ. Rồi cái thứ hai nữa là sau khi mà mình bị hết, sau khi mình bị nhiễm rồi mình quay trở lại mình hết á, thì là mình có phải là có nguy hiểm không, sẽ có khả năng bị lây lại hay không, rồi bị nhiễm lại. Thì đó, như nãy bác sĩ Trương Hữu Khanh có chia sẻ rồi đó, là không luôn, là còn những người đó kháng thể còn mạnh hơn gấp mấy lần so với những người mà chích 2 mũi. Và cũng báo cáo bà con bác là con em mới chích mũi cách đây 2 ngày. Thiệt ra mẹ lẽ mình cũng không chích nữa, mà em út nó tự đi làm mà nó nói anh phải bảo vệ anh trước, chứ còn nếu mà anh có vấn đề gì thì chắc cả công ty mệt mỏi lắm luôn. Có anh còn điều phối công việc, anh đừng điều phối mỗi lần có biến cố này chỗ kia, có sự cố này sự cố kia anh còn xử lý được đó, anh còn điều động rồi anh em được, chứ con anh có chuyện gì rất nguy hiểm. Cho nên anh em nó tuyệt đối luôn, cũng nói mà mình thấy cũng đúng, cho nên mình không dám đi ra ngoài giống như lúc trước. Dạ, chỉ kẹt lắm tay lên công ty để giải quyết công việc, là đi lên rồi đi về trong một buổi sáng, trong 2-3 tiếng đồng hồ thôi. Dạ. Đó, mà cũng hạn chế 3-4 ngày mới đi một lần. Đó, cho nên là nó có nhiều thứ mà có khi comment bà con không thấy comment xuất hiện nhiều ở ngoài đường, ngoài phố, hay thậm chí là đi cứu trợ thêm cho bà con ở các vùng phong tỏa. Thì thật ra bên công ty mình có các anh em chia nhau ra làm. Đó. Bản thân mình thì mình phải nói chung là phải phòng thủ á. Mà nói thật sự với bà con, với mình, cái phòng thủ với mình là một cái điều mình rất khó chịu. Bản thân mình là con người mình hơi bị liều mạng. Đó, nhưng mà điều lúc mình nghĩ đi nghĩ lại, nếu mà mình dấn thân mình liều mạng quá rồi, có chuyện gì thì đúng thật sự là nếu như bây giờ nếu mà mình nhiễm mà mình không rơi vào tình trạng mà tốt như các bạn là CT trên 30 hay là trên 25 thì mình ở dưới đó thì sao? Thì thật sự là cũng không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Đôi lúc là nó phải lùi lại là vậy đó bà con và bác nha. Và một cái điều mà Government nghĩ là mình vẫn nói với các bạn vừa rồi, các bạn mà bị nhiễm ở công ty mình cũng động viên các bạn. Tại vì cái tinh thần, cái ý chí bên cạnh thuốc men, bên cạnh các cái biện pháp về y tế, thì một cái điều mà mình nghĩ rất là quan trọng đó là ý chí. Nếu chúng ta nghĩ chúng ta chiến thắng nó thì chúng ta sẽ chiến thắng. Đó, mình vẫn động viên các anh em mình như vậy. Và thậm chí bản thân mình mỗi buổi sáng mình uống gừng, uống mầm, mình không nghĩ là bây giờ cuối cùng những cái thứ đó nó giúp mình rất là tốt. Mỗi buổi sáng uống ly gừng nóng, gừng băm nhuyễn uống nóng, rồi bây giờ có thêm cái cần tây mật ong này nữa, rồi lát trưa thì chút xíu nó sẽ uống nghệ. Đó, những cái thứ đó mình nghĩ là những cái bài thuốc dân gian nó đơn giản như vậy mà cuối cùng là thì khi nó là giúp cho mình một cái đề kháng rất là tốt. Và mình cứ nghĩ là mình đề kháng và cái tinh thần mình mạnh mẽ thì có khi là nó cũng khó xâm nhập mình nữa. Dạ. Nhưng mà nói gì nói, các biện pháp y tế 5K là điều bắt buộc. Để đi ra ngoài đeo khẩu trang, bây giờ ngay cả cái khẩu trang hiện tại một số khẩu trang nó cũng chưa đạt nữa, nhưng mà thôi có còn hơn không. Khẩu trang, rửa tay, đi tới đâu là liên tục như vậy. Rồi xịt mũi nè, khò nước muối, một trong những cái thứ mà Coleman làm mỗi buổi sáng. Cái này mình chia sẻ với bà con luôn, là mình khò nước muối mỗi buổi sáng. Ngủ dậy là khò nước muối liền. Đó. Mà cũng có lẽ chính vì vậy cho nên là cái cổ họng mình nó tốt á. Mình nói nhiều rồi mình cũng ca hát, mình ngay cả bán livestream ngày 3 tiếng đồng hồ vậy mà sáng tiếng mình vẫn ok. Dạ, cái nước muối, khò nước muối lợ mỗi buổi sáng nó giúp cho bà con bác rất nhiều thứ. Mình cũng không biết, mình không phải bác sĩ, mình cũng không phải là dân nghiên cứu về y học, mình cũng không có cái kiến thức của y học, của y tế, của y khoa rồi của mình đối với cũng như bà con thôi, nó cũng mù tịt. Mặc dù nhà có bác sĩ, mình làm những cái bài thuốc dân gian đó như vậy nhưng mà nó rất đỡ. Và cũng mong bà con cô bác là thôi thì mình cũng làm được cái gì, thực hành được cái gì thực hành, đúng không? Ai chỉ sao làm vậy. Đó. Và theo dõi thông tin, cái điều quan trọng nhất là theo dõi thông tin từ những cái kênh chính thống. Dạ. Hạn chế đọc những cái tin. Trời ơi, bây giờ rất là nhiều cái những cái Facebook mà bây giờ có nhiều tin fake, tin giả rồi tùm lum. Hạn chế đọc tin trên mạng xã hội nhiều quá. Dạ. Chọn lọc,
đọc những cái page nào mà chính thống đó, ví dụ như cái page của Thông tin Chính phủ nè, mình nghĩ là đây là một cái page rất là nhiều thông tin và cũng rất là chính thống luôn đó. Và ngoài ra có các bác sĩ đầu ngành thì mình theo dõi các cái trang đó, mình tin chắc là sẽ có rất nhiều thông tin bổ ích cho bà con cô bác. Dạ. Xin chào tạm biệt bà con cô bác nha. Ngày mai chúng ta sẽ bước vào ngày đầu tháng 8 và hy vọng sẽ có nhiều thông tin mới, khởi sắc hơn, vui vẻ hơn. Còn hôm nay thì trưa nay giao nhiệm vụ rồi, trưa nay mấy cha con tự ăn. Mình cũng biết xem hôm nay ba sẽ nấu cơm cho mấy đứa con, nấu gì không biết bây giờ luôn. Thôi trưa nay cho ăn mì gói hết. Mì gói muôn năm. Dạ xin chào tạm biệt bà con cô bác nha. Dạ.